Bắp Sri Lanka này các bạn. Agak đến nó Cái bún. Lemon tahu, pepper powder tahu, chili powder tahu, bantuan. lemon, Lemon. lemon and chili, both chili, it chili, A little bit chili. Yeah. Pepper powder, chili. lemon, Lemon and chili. lemon and chili, little bit Họ bảo là trên bắp này nè họ sẽ rắc bột ớt nè, hoặc là bột hay là tiêu nè, hay là bột bát chanh nè. Wow. Cho các bạn, đằng sau mình đây là chùa Siddharada Marigawa các bạn. Ông cũng éo lưỡi luôn. Nhưng mà đây là một trong những cổ tự lâu đời nhất ở Nam Á nha các bạn. Đây chùa này được xây khoảng năm 1595 và vào năm 1998 thì nó được UNESCO công nhận á, và năm 1998 thì nó bị những cái phiến quân phản diện ở Tamil phá hủy và sau đó được phục hưng trên. Xin chào cả nhà, chào mừng trở lại với hành trình khám phá Sri Lanka của mình. Ở tập 1, tụi mình đã khám phá thủ đô Colombo, sôi động, hiện đại, nhưng vẫn bảo tồn những nét xưa cũ rất riêng. Nhưng hôm nay, chúng ta mới chính thức bước vào hành trình khám phá đảo quốc Sri Lanka. Điểm đến đầu tiên sẽ là Kandy, một thành phố đặc biệt nằm trên cao nguyên xanh mát, nơi lưu giữ một bộ phận linh thiêng và bí ẩn. Đây cũng từng là cố đô của vương quốc Sri Lanka cũ. Sau khi rời Colombo vào buổi sáng, tụi mình có dừng chân ăn sáng tại một trạm nghỉ ven đường. Và đây cũng là lúc mình muốn chia sẻ rõ hơn về hành trình này. Yo everyone cả nhà, hiện tại thì mình đã bắt đầu hành trình tham quan tam giác vàng văn hóa của Sri Lanka nha. Tam giác vàng văn hóa của Sri Lanka thì bao gồm ba thành phố chính là Ananthabura, Bolunawa với lại thành phố Kandy. Kandy là một đầu tiên sẽ là Kandy, và Kandy sẽ là một thành phố khá đặc biệt vì ở nơi đó có chứa răng xá lợi Phật. Thứ hai nữa, Kandy cũng làm cố đô của một vương quốc tên là Kandy chứ không phải là Candy như là cậu Candy đâu nha. Và bây giờ mình đang ăn sáng và trên dĩa mình đây là những cái gọi là đây được coi là gọi là quốc túy, những món ăn quốc túy của Sri Lanka nhé. Đây bao gồm egg hopper nè, đây là nổi tiếng egg hopper đây là cơm sữa là meal rice, đây là giống như gọi là miếng gì đó nhưng mà người ta gọi là string hopper. Còn đây gọi là cái coconut mà hôm qua mình ăn mà mình ăn ở thử ở Colombo đây bạn. Cái đây là những cái gọi là bào dừa đây nè. take this one. Đó. Đây các bạn nhìn thấy không? Ngon bá cháy không? Bây giờ mình sẽ làm cái đầu tiên để cho mọi người Sri Lankan tính nghĩa nha các bạn. Sri Lankan á trở thành người Sri Lankan. Rule number 1, use hand. Yeah? Use hand to eat. Right? So I mix all of it together. No, I put it separately. You have separately. Keep it separately. Yes. Keep separate this one. Yeah. This one Must separate. have this one separate. This one. This one. Yeah. This two. These two separate, right? Okay. Others separately. Okay. This side. This side. See and what I bring. See. So this one Đây các bạn. Ăn mình nghe nha. and this side. How about this one? Same thing, right? No. This way. This one. And mixing. Mixing together nha. Separately. Yeah. Like this way. Hợp đây ăn bằng tay nha. Thấy Saman đang dùng tay để ăn không? Đây là người Sri Lankan chính hiệu đây. Người Sri Lankan là sẽ ăn bằng cái cách này. Họ sẽ không ăn bằng muỗng đũa gì hết trơn á. Ít lắm.
Anh kêu là những cái lý do mà tại sao người Sri Lanka ăn bằng tay á là bởi vì họ có thể cảm nhận được đồ ăn của họ và họ có thể biết được là nó ít hay nhiều, thay vì bằng ăn muỗng thì cái muỗng to muỗng rộng nha, nhưng mà bằng tay á mình cảm nhận được cái portion của mình để sẽ làm cho mình cảm giác là mình không có bị sẽ làm mình no lâu hơn. Thứ nhất là mình làm mình no lâu hơn, một thứ hai của mình là kiểm soát được cái lượng ăn của mình và sẽ là tốt cho bao tử nha. Đó là lý do tại sao mình sẽ lại chọn dịp tay đi ăn nha. Bro, can you cay quá. I'm sweating. Mình cay dở các bạn. Đa phần tất cả các món ăn ở Sri Lanka hay ở vùng Nam Á này á, những nguyên liệu chính sẽ là cà ri, ớt và dừa nha các bạn. Ở đây họ dùng dừa rất nhiều. Họ có cả You're sweating. Hả? Sweating. You're sweating. sweating. Yeah. Ở Sri Lanka là họ ở vùng Nam Á này á thì có ba cái nguyên liệu chính, đó là cà ri nhé, cà ri, ớt và coconut nha. Đặc biệt ở Sri Lanka thì họ dùng coconut rất là nhiều, và họ có một cái sản phẩm đó là rượu dừa nha, rất là nổi tiếng, coconut arak, đó gọi là coconut arak nha, rất là nổi tiếng. Rồi lúc mình về mình sẽ mua một cái đây, right here đó. No, arak heritage arak. Mình biết arak tiếng Việt là gì nhưng không phải là chút hay là gì nên mình không biết, nhưng mà mình biết là đó là arak rồi. This one yesterday. Bào dừa, lemongrass. Nó còn cái có chanh trong đây nữa nha. Trong này có chanh nữa. Ăn rất cay. Cái này cay quá. Trộn luôn. Thấm hồn. Ok quá. Bây giờ tụi mình sẽ bắt đầu từ cái hộp bờ nha các bạn. Ép không được. Ép bờ là một cái loại bánh cũng là dừa nha, cũng là có dừa trong đây nha. Họ sẽ tráng như là ở trong một cái tô như vậy nè. Họ tráng thành cái ép, ở trong một cái ép. Có người thì có họ ép, mà không có cái người nữa. Cái hình dáng ép bờ nó khá giống với cái bánh bò của mình đó. Mình sẽ cho các bạn thấy cái texture của cái ép bờ này. Nhìn nó giống cái bánh bò của mình, tráng cái dạng này á. Cái này dạng tráng cháy thôi. Đúng không? Good. This one good. This one good. I hope I like it. Đây sẽ là lần đầu tiên và lần cuối của mình thử dùng tay nha các bạn. Nhưng sao ăn muỗng? Đây chịu không nổi. Sao anh có dẫn cho mình cái món này là Kolakanda. Đây là một cái món súp mà được nấu với lại coconut là dừa nhé, với lại với đa số những cái gọi là rau củ quả họ vào xong rồi họ làm cái súp cũng vậy, với lại sữa ấy. Cùng với đó là mình sẽ ăn với một miếng đường thốt nốt như thế này. Đó, bây giờ mình ăn một miếng súp.
đối với những người nào mà ăn kiêng á thì cái này ok nha, tại vì nó có sữa với lại coconut rồi vegetable là chủ yếu, như là không có thịt thà rồi, ăn cũng được. Nhưng mà tại vì nó có thêm một cái vị cốt nốt như thế này, ăn vô thì nó sẽ làm cho cái vị của cái súp nó đỡ hơn. Ăn sáng no nê xong thì giờ tụi mình tiếp tục hành trình đến với Kandy. Quãng đường từ đây đến với Kandy dài khoảng 100 cây số, tương đương tầm 2 tiếng rưỡi hơn. Đường đi thì rất đẹp nha, toàn núi đồi và rừng cây xanh mướt, y như đi Đà Lạt mình vậy đó. Đi chưa được vài chục cây thì bệnh mắt ăn lại lên. Thấy anh trai này bán bắp nên tụi mình dừng lại mua. Giá cho một trái bắp này là 150 rupees, đâu đó tầm 13.000 tiền Việt. Khá ok, vừa ăn bắp thì ngắm cảnh luôn. Bắp Sri Lanka này các bạn. Agak đến nó Cái bún. Wow, anh này anh để trái bắp ở trong cái vỏ nè, vỏ bắp nè. Dễ mình đi. Lemon tahu, pepper powder tahu, chili powder tahu, bantuan. lemon and chili, both chili, it chili, A little bit chili, yeah. Pepper powder, chili. lemon And chili. and chili, little bit Họ bảo là trên bắp này nè họ sẽ rắc bột ớt nè, hoặc là bột hay là tiêu nè, hay là bột bát chanh nè. Wow. Anh cắt chanh rồi anh rắc lên trên bắp cho mình ăn. Wow, 150 rupee nha. Rồi, thank you. Có đồ ăn rồi thì giờ mình tìm đồ uống. Tụi mình quyết định dừng chân tại Kanduganawa, một địa điểm dừng chân nổi tiếng tự như một cánh cổng tự nhiên dẫn vào vùng đất Kandy. Nơi đây còn có một đường hầm xuyên đá dài khoảng 6 mét, được thực dân Anh xây dựng vào khoảng năm 1820. Đây cũng là hầm xuyên đá đầu tiên tại Sri Lanka. Vào thời đó thì việc đào hầm xuyên đá là một kỳ tích kỹ thuật, và người Anh đã thực hiện công trình này nhằm chứng minh rằng họ có thể vượt qua dãy núi đá bất khả xâm phạm, tự bảo vệ các vị vua tại vùng đất nơi đây. It's not a tree, it's a rock. This a rock? Yeah. Wow. Các bạn nhìn thấy không? Saman kêu đây là một tảng đá chứ không phải là một cái cây nha, không phải cái cây hóa thạch đâu nha. Quá đẹp luôn. Try, What is this? try. Wow, họ để trong cái tô. English mal kan, beli mal kan? Beli maler tempat dia. Đây như là nước sâm này các bạn. Nước sâm là nước mía lau. Yeah, have this one. One sip and this one. One sip and this one. Lại là uống cái này xong rồi ăn trường thuốc nốt các bạn. Ông bạn Saman của mình là rất là kỹ đồ ăn nha, là đồ nào dơ là nó không ăn đâu, đồ nào sạch nó mới ăn, nên bởi vậy mình an tâm về mấy cái này lắm. Khi mà nó kêu là ăn ngon uống ngon là ok, mình thử đó liền. Bởi vậy có thằng bạn kỳ tính cũng ok lắm. Giờ thì mình tiến về Kandy nào. Điểm đến đầu tiên mà chúng ta sẽ ghé qua là vườn thực vật Hoàng gia Kandy. Đây là một khu vườn có tuổi thọ hơn 200 tuổi, nằm cách Kandy khoảng 6 cây số về hướng Tây Nam. Khu vườn này rộng hơn 60 hecta và có 4.000 loài thực vật khác nhau nha. Riêng họ xương rồng nè, sen đá đã có hơn 800 loài rồi.
Ở đây còn có những cây rễ bành khổng lồ với bộ rễ tựa như những tấm vải ôm trọn lấy thiên nhiên bao la. Bạn có thấy không? Có hai người đằng sau họ đang ngồi không? Một cái cây mà bằng bé tí của họ bé tí so với cái cây thôi đó. Những cây này chắc phải hơn 100 năm tuổi một cái cây này. Bạn nhìn bộ rễ của nó nè, khủng khiếp không? Nhìn mà thấy chóng mặt luôn. Nó cuốn, nó uống giống như một tấm vải uống quanh con người thôi. Quá đẹp. Saman, you standing there, you standing there. Bạn vô thấy Saman đang đo thử bản thân mình với một cái cây kìa. Wow. Look at that. Nhìn Saman nè, mà bé cái cây nó siêu phải không? Dễ sợ. You come here. Me? Yeah. Look. Quá khổng lồ. So big. Put the roof on top, then we build a house right here. Right? Tuy nhiên, đó không phải là mục tiêu chính khi chúng ta đến đây, mà là đại lộ với những cây cọ hoàng gia thẳng tắp này nè. Đây là một trong những địa điểm check-in khi chúng ta đến với Kandy nha. Nhìn hàng cọ này xem, đẹp mà có khi còn đẹp hơn hàng cọ bên Beverly Hills nữa đó. Giờ thì làm tấm ảnh nào. Mình vừa mới thắc mắc Saman là tụi mình vừa mới đi vệ sinh, đi number one các bạn, nhưng mà mình không hiểu tại sao là Yeah, có đi. dạ mình không hiểu tại sao là họ lại tách những người bản xứ Sri Lanka ra một cái phòng riêng và những người nước ngoài qua một cái phòng riêng các bạn. Mình không hiểu. There's two toilet in here. Like, To provide special facilities. mình mới hỏi Saman là tại sao, Saman mới kêu là maybe you have some special feature. Có nhiều cái ở Sri Lanka mình rất là không hiểu vậy. Cái đó là họ phân chia ra bên là người nước ngoài và bên người bản xứ. Một điều kỳ thú nha các bạn. Disiwa tinamante ko di ba? Pero binigay ka nga lang kung ano yung price list ka tila din na. Disiwa Chào các bạn, đằng sau mình đây là chùa Sri Dalada Marigawa các bạn. Cũng éo lưỡi luôn. Nhưng mà đây là một trong những cổ tự lâu đời nhất ở Nam Á nha các bạn. Đây chùa này được xây khoảng năm 1595 và vào năm 1998 thì nó được UNESCO công nhận á, và năm 1998 thì nó bị những cái phiến quân phản diện ở Tamil phá hủy, và sau đó được tu trên chùa này á. Bị ở chỗ một cái cổ tự này đặc biệt ở chỗ là nó chứa xá lợi, một trong những cái bảo vật quốc gia của Sri Lanka nhé. Xin cho các bạn thấy xung quanh Sri Dalada Marigawa, một trong những cổ tự lâu đời nhất trên thế giới. Sri Dalada Marigawa là một trong những cổ tự mà gọi là chân nhất của vùng Kandy này nha các bạn.
Vô đây thì mình phải cởi giày ra và nó muốn bỏng chân. So phết hết. Mình với Sam Anh đang đi chân trần dưới đất rồi. Rất nóng luôn nha các bạn. Trời bây giờ đang làm 12 giờ trưa. Vào chùa thì mình phải cầm những cái dây này để vào niệm Phật nè. Cũng bỏng chân luôn. Em sẽ cho mình thấy một cái của Siddhartha Margaewa rất đẹp nha. Một kiến trúc rất đặc trưng của vườn Nam Á. Không, nó la giữa người Anh và người Ấn. Đây là lối đi vào chùa. Còn bây giờ, mời cả nhà hãy cùng mình tiến vào chùa và đi ngược về hơn 2.500 năm trước để tìm hiểu về hành trình đầy bí ẩn của xá lợi răng Phật nhé. Câu chuyện bắt đầu vào khoảng năm 483 trước công nguyên, khi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nhập niết bàn tại Kushinaga hay Kauthina, Ấn Độ ngày nay. Sau lễ hỏa táng thì một trong hai nữ đệ tử của ngài là tỳ kheo Nikhima đã nhặt được chiếc răng nanh bên trái của Đức Phật. Từ đống tro cốt ấy, bà đã trao lại cho vua Ramadatta của vương quốc Kalinga và nó được thờ phụng trong suốt 800 năm tại kinh thành Dantabura, tức thành phố Puris ngày nay. Nhưng đến thế kỷ thứ tư thì thảm kịch bắt đầu xảy ra sau khi vua Guhashiva ở Kalinga quy y Phật giáo. Ông đã đàn áp với tín đồ của tôn giáo cũ và điều này đã khiến họ trở nên tức giận, chạy đến và cầu cứu hoàng đế Bandu. Hoàng đế đã ra lệnh tấn công Kalinga và thu lấy xá lợi về Pataliputra. Tại đây, ông đã nhiều lần ra lệnh phá hủy xá lợi bằng những cách khác nhau, nhưng đều bất thành. Xá lợi vẫn tỏa trên đóa sen và phát sáng khắp bốn phương. Chứng kiến phép màu đó, hoàng đế Bandu đã quy y Phật giáo và cho thờ phụng xá lợi tại Pataliputra. Mãi một thời gian sau thì Pataliputra bị miền Bắc Ấn Độ tấn công. Lo sợ cho sự an nguy của xá lợi, vua Kuhashiva đã bí mật ra lệnh cho công chúa Himamala và phò mã Dantha đưa xá lợi sang đảo quốc Lanka. Cặp đôi hoàng gia đã cải trang thành tu sĩ Bà La Môn và giấu xá lợi trong búi tóc của công chúa, vượt biển ngàn xa xôi để đến với thủ đô Anuradhapura, nơi mà vua Kisirimevan, một vị Phật tử thuần thành, đã đón tiếp long trọng. Ông đã nhận lấy xá lợi và thờ phụng tại tu viện Abhayagiri Vihara, và dần dần nó trở thành biểu tượng quyền lực của các vị vua nơi đây. Trong suốt hơn 1.000 năm sau đó, để bảo vệ xá lợi khỏi những cuộc xâm chiếm của Nam Ấn, Thái Lan và Java, nó đã được di dời và thờ phụng theo các vị vua Sri Lanka ở khắp nhiều nơi trên đảo quốc. Tuy nhiên, đến năm 1560, quân bộ đội Nha ngự trị tại Nam Ấn Độ bất ngờ tấn công Sri Lanka và cướp lấy xá lợi. Vua Begu, tức Myanmar lúc đó, đã đề nghị chuộc lấy xá lợi với số tiền lên đến 50.000 bảng Anh, cùng nhiều tàu hàng chở gạo. Tuy nhiên, người bộ đã từ chối và nghiền nát xá lợi thành bột vì cho đây là vật ngoại đạo. Sau đó, họ ném xuống sông Mandovi, Goa ngày nay. Nhưng theo dân gian Sri Lanka thuật lại, thì chiếc răng mà người bộ đã phá hủy là giả, còn xá lợi thật thì vẫn đang được bảo vệ và cất giấu an toàn. Đến năm 1595 thì nó được đưa về Kandy và cổ tự Dalada Maligawa đã được xây dựng để thờ phụng xá lợi. 220 năm sau, tới năm 1815, các nhà sư Sri Lanka lại tiếp tục hành trình cất giấu xá lợi một lần nữa trước cuộc xâm lăng của người Anh. Tuy nhiên, tòa án Anh lúc đó là Sir Robert Dorick lại có cách nhìn khác khi ông tôn trọng di sản này và cho phép thờ phụng công khai. Tưởng đâu mọi chuyện đã êm xuôi sau khi Sri Lanka nhận độc lập năm 1948, thì đến năm 1998, xá lợi lại bị đe dọa một lần nữa bởi các phiến quân nổi dậy Tamil. Lần này, một phần chùa Dalada Maligawa đã bị đánh bom và phá hủy nghiêm trọng. Nhiều tài sản Phật giáo đã bị đánh cắp. Nhưng có một điều là xá lợi vẫn còn đó, vẫn được bảo tồn và thờ phụng rực rỡ trong chánh điện cổ tự cho đến ngày nay.